Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Web drama của Youku, Võ Lâm Hữu Kiều Khí, Lý Hoành Nghị, Hoàng Nhật Oánh. Lý Hoành Nghị đã đầu quân cho Hoan Thụy, tạo hình cổ trang của cậu ấy rất đẹp, phù hợp với thẩm mỹ của lãnh đạo Hoan Thụy, rất nhiều phim tự sản xuất của công ty sẽ cấp cho cậu ấy diễn. Trong khoảng thời gian này đoàn đội Lý Hoành Nghị rất kín tiếng, không để lộ ra tin tức cậu ấy hợp tác cùng Hoan Thụy, sợ có người cố ý gây sự. Cao tầng Hoan Thụy sẽ chia tài nguyên của Thành Nghị cho cậu, để tiết kiệm chi phí, Hoan Thụy đã sắp xếp cho Thành Nghị và Trương Dư Hi tiếp tục hợp tác trong Gió Nam Hiểu Lòng Tôi. Con người của Thành Nghị rất ít nói, trầm, không giỏi giao tiếp lắm, vì vậy trong một số hoạt động thường không hay tương tác, chỉ khi có người nhắc đến mình, Thành Nghị mới tương tác lại. Sự nghiệp của Thành Nghị vừa mới lên, nhận đại ngôn đều là ngắn hạn, mục đích đúng là dùng để thử sức mua hàng của fan, chứng minh lưu lượng fan hâm mộ của cậu. Hiện giờ Thành Nghị và Đinh Vũ Hề được xem như đối thủ, giá trị thương mại và tính đề tài của họ xem nhau, Thành Nghị cao hơn một chút, nhưng hai người vẫn không thể tính là đỉnh lưu được. Thành Nghị đang được push hết mình, boss của cậu ấy thường tuyên truyền giúp cậu ấy trong vòng bạn bè. Đoàn đội của cậu ấy có người trước đây là nhân viên của tỉnh Bách Nhiên, Trạch Tiêu Văn bị tung bằng chứng liên lạc riêng với trạm tỷ của mình. Sau đó thì có netizen phát hiện hashtag Trạch Tiêu Văn A1SI xuất hiện trong group fan khống bình chính thức của Thành Nghị. Tiếp theo, những bằng chứng Thành Nghị liên lạc riêng với fan, lịch sử trò chuyện và ảnh thân mật trước đây cũng bị đào lại và tung lên mạng xã hội. Nguồn cơn của tranh cãi giữa fan hai nhà là do một tài khoản Weibo được cho là fan Thành Nghị chê tạo hình cổ trang trong quảng cáo mới của Trạch Tiêu Văn giống như cosplay. Fan của Trạch Tiêu Văn bắt đầu mắng chửi fan Thành Nghị và fan Thành Nghị cũng có hành động đáp trả, yêu cầu fan Trạch Tiêu Văn xin lỗi. Có cư dân mạng phát hiện đoàn phim Lưu Ly đã đem trang phục trong phim lên một trang web buôn bán đồ cũ để giao dịch bán. Một bộ có giá thấp nhất là 7.000 tệ, tầm 24 triệu đồng Việt Nam. Viên Băng Nghiên và Thành Nghị bây giờ dù ở cùng một khách sạn nhưng gặp nhau cũng không hề chào hỏi như những người đồng nghiệp cũ. Olay thử sức mang hàng của Thành Nghị thấy chưa đủ nên đã tìm Viên Băng Nghiên hợp tác. Phía thương hiệu mua không ít bản thảo nói quan hệ giữa hai người đã bình thường lại, sẽ cùng nhau nhận đại ngôn. Phía Thành Nghị rất khó chịu nhưng phía Viên Băng Nghiên thoải mái hơn, chỉ cần tiền lương ổn thỏa sẽ nhận. Viên Băng Nghiên muốn kết thúc hợp đồng với Hoan Thụy nhưng không thành. Gần đây, cô ấy muốn lập phòng làm việc nhưng lại bị công ty ngăn cản, sắp tới cô ấy sẽ có một đợt bôi đen. Viên Băng Nghiên vẫn chưa kết thúc hợp đồng thành công với Hoan Thụy, hiện tại hai bên đang rơi vào trạng thái gượng gạo, Hoan Thụy cũng sẽ không đưa tài nguyên cho cô ấy nữa. Dreamer Thanh Trâm Hành chuyển thể từ tiểu thuyết Trâm Trung Lục do Ngô Diệc Phàm và Dương Tử diễn chính tung poster mới, Ngô Diệc Phàm vai Lý Thư Bạch, Dương Tử vai Hoàng Tử Hà, không theo thứ tự trước sau. Dreamer Thanh Trâm Hành do Ngô Diệc Phàm và Dương Tử đóng chính trước đây vì vấn đề phiên vị nên fan hai bên gây nhau rất ầm ĩ. Sau sự việc đó thì bên phía đoàn phim khi tung poster luôn tung hai ảnh hoặc tung ảnh poster hai mặt để tránh tình trạng tranh nhau phiên vị. Hôm qua sau khi poster Thanh Trâm Hành được tung ra, vẫn là bố cục hai mặt đối xứng nhau, thế là cư dân mạng liền thay đoàn phim suy nghĩ sáng tạo ra hai kiểu poster vẹn cả đôi đường. Chiêu Thương của Đài Đông Phương chiếu trailer Thanh Trâm Hành, có thể bộ này sẽ chiếu trên Đài Đông Phương. Bên phía Dương Tử sau khi trải qua chuyện phiên vị của Thanh Trâm Hành thì bây giờ cũng không còn quá cố chấp đối với chuyện phiên vị nữa. Bây giờ Dương Tử nhận công việc quyền tự chủ rất lớn. Lúc gia hạn hợp đồng với Hoan Thụy cô ấy đã ra điều kiện sẽ không đóng phim do công ty sản xuất và đưa người mới theo đóng phim nữa. Nói chung là Dương Tử để cái tên ở Hoan Thụy nhưng Hoan Thụy không can thiệp vào công việc của cô ấy nữa. Hiện giờ, công ty gần như để cô ấy tự quyết và chỉ lấy phần trăm từ tiền cô ấy kiếm được. Dương Tử rất trọng tình cảm, cô thường xuyên cùng bạn bè trước kia lui tới, còn sẽ rất thân thiện cho người khác giới thiệu công tác. Sau khi Dương Tử xác nhận tham gia bộ phim hiện đại kia trong giới không ít người nhìn chằm chằm vào bộ này. Đương nhiên bọn họ không nhắm vào vị trí nữ chính mà vị trí được quan tâm là nữ phụ. Mọi người đều cảm thấy vận khí của Dương Tử tốt, có thể khiến phim hot, bởi vậy không ít diễn viên mắc ở tình trạng không hot không flop đều muốn ké chút vận khí. Hiện tại có một diễn viên phái thực lực nhận được vai nữ phụ này, cô ấy còn có quan hệ với phía liên quan, trực tiếp được nhận chứ không cần đi thử vai như những người khác. Duyên trong giới của Dương Tử quả thực tốt. Nếu lịch trình phù hợp cô ấy sẽ chủ động tham gia vai khách mời để giúp đỡ bạn bè. Dương Tử gần đây rất đào hoa, có một phú nhị đại theo đuổi rất cuồng nhiệt. Phú nhị đại này tặng cô ấy không ít tài nguyên, đáng tiếc mảng phim ảnh cô ấy không thiếu kịch bản, trong tay Phú nhị đại lại không có tài nguyên thời trang. Cuối cùng không có làm cô rung động. Hoan Lạc Tụng mùa 3 dự định giữ nguyên đội ngũ, Lưu Đào, Tưởng Hân, Dương Tử, Kiều Hân, Vương Tử Văn, nhưng bên phía Vạn Thiến rất muốn diễn bộ này, còn muốn ký đóng gói cả 3 phần, giá cả không yêu cầu cao. Vạn Thiến muốn diễn vai Khúc Tiểu Tiêu, tuy nhiên đoàn làm phim sợ fan phim không chấp nhận nên đang dò thử phản ứng.